mới bắt mình xè, là mới bắt mình xí này. Lười đây lười, cố vô. Rồi, chịu đi. Chưa hiểu á. Nói về phải cố gắng để nhớ gì. Bắt xe hại. Rồi. Còn nhìn mặt nghiêm rồi nè, căng thẳng nghiêm, cười lên em, ừ. Cười lên chứ. Nhau lịch sử với nhau hết, chẳng qua là cái mảnh giá ở trong vườn một chút cho nó rồi em, cho nó hấp dẫn vui vẻ và hấp dẫn hơn một xíu thôi. Rồi em. Ừ,